Mình Hưng cảm ơn quý vị và những lần sống để theo dõi chương trình Zoom Up cùng với các em thiếu nhi câu lạc bộ tình nghệ sĩ. Và ngày hôm nay đặc biệt có vị khách mời là Phương Linh Vũ, có bằng Master về Education. Thì với những cái kinh nghiệm của Linh như phần đầu của chương trình, quý vị đã được nghe những cái chia sẻ của Linh về bản thân khi đến Hoa Kỳ là lúc 8 tuổi nên không hiểu được những cái khó khăn của những em khi mà đến Hoa Kỳ chưa có cái vốn liếng Anh ngữ, rồi thế nào cái học hỏi trong cái môi trường mà chúng ta thấy hoàn toàn khác hẳn với những cái nền giáo dục bên Việt Nam. Thì trở lại với phần đầu mà Cao Minh Hưng nghĩ rất là nhiều phụ huynh cũng ưu tư muốn có những cái điều những người nào đó có kinh nghiệm là một người lớn lên ở đất nước Hoa Kỳ như là Linh, và đặc biệt trong cái hoàn cảnh này các em phải học online, thì có điều gì mà Linh muốn chia sẻ, cũng như chắc chắn là Thuận Tiên cũng có một vài câu hỏi gửi đến Linh. Mà Linh là trong bây giờ các em học online thì có cái điều gì mà muốn chia sẻ các em cố gắng thế nào, hay là phụ huynh phải giúp đỡ các em thế nào không? Dạ thì trong hình như là năm này là năm đầu tiên mà mấy cái system nó lên online hết, thì con biết là this is very hard, very difficult, rất là khó khăn cho những người phụ huynh, tại vì họ không có cái freedom để như là để đi làm, vì họ phải ở nhà để coi các em đó. So I think it's very very hard to adapt to, but some tips that I can give to the parents are when your students, like when the children are sitting down and studying, staring at a screen for like 7 to 8 hours, it's very important to take breaks, như là nghỉ giải lao đó. Thì mình khoảng 30 phút hoặc là 50 phút cũng được, mình đứng lên, mình đi qua đi lại cho cái máu nó thông dảo, với lại mình có để cho cái đầu nó có nó có, nhưng mà nó thanh thản chút xíu. So walk around, take breaks, drink some water, go to the restroom, ăn snacks cũng được. Bố mẹ nha, bố mẹ của con thì thích cắt trái cây để trong tủ lạnh á, thì mỗi cái break thì các em vô tủ lạnh mở ra lấy táo, lấy nho, lấy gì cũng được, ăn xong rồi uống nước để cho nó so you can like feel refreshed. Another tip I have for anyone who's taking online classes is to stay away from distractions, because now that you're studying online, there's Facebook, there's YouTube, there's Minecraft, there's Animal Crossing, you know, there's so many distractions. And as myself, I have my phone on my table. Riêng con thì con cũng có distractions của con, thì con coi YouTube con khi đi làm, hay là muốn có cái giường để nằm xuống đi ngủ. So stay away from distractions, and the best way to do that is to put everything away and make sure that you take breaks so you are not discouraged, you're not tired, you're more refreshed when you're studying. And my last tip is when you're studying online, quality over quantity. And what I mean from that is you have all the time in the world. You're no longer restricted to just like 1 hour per class. And if that's the case, then that's fine. But make sure that you are spending a lot of time studying and going over your material, because now that you're home, you don't have to rush through like classes or like any assignments that are due. So really take the time to sit down and understand what you're being taught. Giống như mấy em mà nhỏ tuổi hơn á, thì phụ huynh có thể giống như là chơi games với các em, hoặc là coi phim chung với các em, hoặc là hát với các em, spend more time together. Tại vì con nghĩ khi mà các em ở nhà đó thì bố mẹ cứ nghĩ là tụi nó học online như vậy cũng được rồi, mình không cần phải giống như là không cần phải học chung với tụi nó để cho tụi nó coi cái screen cũng được rồi. But I think it's more effective when you are involved with your students' learning as much as you can. That way they really appreciate your effort, and they are more encouraged to just sit here and stare at a computer screen for like, I don't know, like 7 to 8 hours, which is really, really hard to do. Okay, great. Rất là cảm ơn Linh đã chia sẻ một số điều mà mình Hưng xin tóm tắt lại là nhất là mình đang cố gắng học, phải không? Rồi cái điều quan trọng là distraction, là ráng không có để bị phân tâm. Những cái vấn đề chúng ta thấy media ngày hôm nay, Facebook rồi YouTube rất là nhiều, mà chúng ta thấy rất là dễ để access vô những cái đó, thành ra cố gắng đối với những em mà đã có cái tinh thần học hỏi
ví dụ như là tuần thiên thì cũng rất là dễ, thì các em đã có cái sự ý thức. Những cái em đặc biệt là vô high school, những em trẻ hơn thì rất là tương đối khó, là phải cái sự quan tâm của phụ huynh, gần gũi các em, phải để ý các em học cái gì online. Nếu không thì các em không thể nào từ cái ý thức của mình được. Thì mong rằng quý vị trong những cái chương trình Zoom như vậy cũng giúp một lần nữa, có lẽ các phụ huynh phần lớn cũng đã biết, nhưng chúng ta cũng không quên là cứ tiếp tục nhắc nhở như vậy để từ các em và phụ huynh nhớ những cái điều rất căn bản này. Không biết Tường Thiên có câu hỏi gì cho cô Linh Vũ hay không? Thưa, có hỏi lại cô Linh là như như vậy, you got a master's in education. Does that mean you're specializing in guidance counseling? Is that correct? Yes. So, master's education, there are certain field that you can go into. So psychology, counseling, higher education, or just generic counseling. For me, I really enjoy higher education because back in high school, I had the best counselor from my high school, which is Godinez Elementary High School in Santa Ana. My counselor did everything she could to make sure that I was doing well, and making sure that whatever classes that I needed to take in college, I would be well equipped in high school. So to give back to the community, I also want to follow her footsteps and be the next higher education counselor. So I'll be specializing in seniors and juniors and making sure that they are well equipped to take the SATs, ACTs, and PSAT, AC, if that's still around, classes, IB classes, and make sure that you are going to be the best student that you can be in college. Oh, that's so cool. I missed a year because I'm only a sophomore this year, so yeah. It's a very important year. That is the first year that you need to really focus on your academics, but don't forget to have fun, because grades are grades, but which is important. Don't say that they're not important, but you also have to keep in mind that to join like activities or anything that you don't want to regret going out of high school. Yeah, cô Linh nói là grades are grades. Having fun is important, and being you have to surround yourself with things that are fun and enjoying, and you also have to be connected with your community. And I saw that you also joined học sinh sinh viên gương mẫu, and that's something I also did, which I think is really cool because it's something we got involved in with our community as Vietnamese Americans. Could you say something about like how we should be more connected with our roots like that? Yeah, definitely. So I was in học sinh sinh viên gương mẫu back in 2018, and I really enjoyed my experience with the organization. Thầy Cao Minh Hưng is one of the faculty in that organization, and I got to learn a lot through my essay writing and the essay topics that I had to really think deep, not just to answer, but I had to look up research and see, like, for example, there was an essay question that asked, who was this and that kind of role model to you and what they mean to you. And I really enjoy those essays because I can talk about my parents or like anyone that I can think of, and especially these essays are written in Vietnamese. So that is the most challenging thing to do, and because of that, it really enforced me to reach out to my mentors like Saigon Yao or my parents, and it taught me a lot of like language, literature, culture, and especially the bond that I had with my parents when I asked them for help. Because one of the questions asked me like, who was my role model, and I talked about my mom, so I had to write something about her. And I got to learn her experience living in Vietnam during the Vietnam War, how she saw multiple opportunities just laying on the ground, and stuff like that really made her a stronger person and who she is today. And quite frankly, I am very grateful that she lived through those experiences and she gave them to me through words and visual images, because I myself don't think I can just walk around and see like a dead body on the ground and not freak out. But she did, along with many others, and that is something that is very brave and heroic in my opinion. And
the organization gave me the opportunity to write about that, which will forever be on paper and will never be we will be honored in the organization, which is something that I really value, and I really hope that the future generation will learn a lot when it comes to essay writing and essay topics sinh viên gương mẫu. Thuận Thiên đúng là hỏi đúng cô giáo thế không trà Linh để information. Cũng rất cảm ơn Thuận Thiên còn đã nhắc đến cái giải học sinh sinh viên gương mẫu, cũng là một trong những cái chương trình mà những cái giải thưởng mà Thuận Thiên cũng như là Linh trong khi còn trẻ cũng đã tham dự chương trình này, cũng dành cho các em học sinh cũng như là sinh viên. Cũng như biết là Linh là cũng đưa ra những cái ví dụ về tổng hòa sinh viên Việt Nam chẳng hạn, thì Linh cũng là một trong những người như các con khi mà các con trẻ ở miền Nam Cali cũng như là một số cộng đồng khác cũng có thể tham dự những chương trình này. Ngoài cái việc học academic ở trường, mình cũng có tham dự cái này cũng giúp cho cái chương trình, giúp cho khi mà mình apply vào những cái trường đại học. Thì rất là cảm ơn ngày hôm nay Thuận Thiên cũng như là Linh Vũ đến chương trình Zoom Up để chia sẻ những điều nó rất là thực tế trong những ngày tháng mà chúng ta đang phải đương đầu với cái pandemic Covid-19 này. Hy vọng trong chương trình ngày hôm nay chúng ta đã chia sẻ một số kinh nghiệm này, chắc chắn sẽ là mời lại cái sự hiện diện của Linh trong những cái chương trình sắp tới đây. Rất là nhiều vấn đề mà Cao Minh Hân nghĩ rất là thiết thực và phụ huynh cũng cần muốn tìm hiểu, cũng như là các em có rất là nhiều câu hỏi. Đến đây thì chúng ta phải tạm ngưng chương trình, thì mời Linh và Thuận Thiên gửi lời chúng ta chia tay quý vị khán giả nơi đây. Xin mời em. Thank you, cảm ơn thầy Cao Minh Hân đã cho con lên đây để nói chuyện về studying during pandemic, what to do, and my passion for the education. Con hy vọng sẽ có another time để con lên đây con nói chuyện với thầy và các em khác. Thank you Saigon TV for having me, and cảm ơn em for interviewing me like a real interview. Thank you so much. Dạ con cảm ơn thầy và cảm ơn cô Linh, và con xin kính chào quý khán giả của đài Little Saigon TV. Hẹn gặp quý vị sau ạ. Kính thưa quý vị mọi người, chúng tôi cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình, và mọi ý kiến đóng góp cho chương trình quý vị có thể liên lạc với Cao Minh Hưng qua số điện thoại là 714 403 9315. Chúng tôi xin chia tay quý vị khán giả nơi đây và xin hẹn gặp quý vị trong chương trình Zoom Up tuần sau.